Ah, là-bas. Vale. Queda. Queda, en el. Va. No, no, no. Antes no, no, no. No, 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 no. Queda, no, no. Queda, no. Queda, no. Va, va. Ninguna se ve. Suena, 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 suena. Queda, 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 queda. No. Puxa de um, você puxa. Tuom com miau, né? Tuom com miau, né? Puxa de. Cadê, não? Cadê, ó? Cadê? Cadê, bem? Mas cadê, só não, ó? Não, não. Não tá ligando. Na mãe mà buộc hiểu nên nó cần làm được phải thua lấy cái này. Đó. Hay à. Ngon lắm. Mày học không thì thầy hiểu đấy. Hôm trước em thấy cái gì in rồi.